Alo alo, Châu Bùi đây. Nhà ngoan nhá. Ở nhà ngoan nhá. Chí chí. Hello, xin chào mọi người. Và hôm nay thì Châu đang ở một nơi khá là lạ. Sáng nay thì Châu đã có một buổi chụp hình và mình đã chụp xong xuôi hết rồi. Bây giờ thì toàn bộ cái thời gian còn lại của ngày hôm nay mình sẽ được nghỉ ngơi. Nên là mình đã quyết định là mình sẽ làm một cái vlog là staycation. Ngoài cái việc là hôm nay Châu sẽ ở đây, Châu sẽ nghỉ ngơi, Châu sẽ làm những cái việc mà mình thích, thì Châu cũng muốn chia sẻ về một cái chủ đề mà đối với Châu nó rất là ý nghĩa. Đó chính là làm thế nào để chúng mình có thể sống một mình, tự tạo hạnh phúc cho chính bản thân mình. Hôm nay là sẽ không có ba con chó nó chạy long quăng và nó sẽ sủa gâu gâu và không cho mình làm gì hết, không cho mình nghỉ ngơi, bắt mình chơi với cả chúng. Hôm nay thì mình sẽ ở đây của mình và làm mọi thứ mà mình thích. A few moments later. Và bây giờ thì Châu sẽ chia sẻ một chút. Bình thường á, những cái năm trước thì Châu sẽ hay đi du lịch, kiểu như là khoảng tầm 1-2 tháng thì mình sẽ đi đâu đó để mình có thể tận hưởng, để mình có thể nghỉ ngơi. Hoặc là những cái năm trước thì Châu hay kiểu đi công tác xa, sau đó thì Châu sẽ muốn là mình sẽ cố gắng cái chuyến nào mà mình không phải về gấp thì mình sẽ ở lại khoảng tầm 1-2 hôm để mình có thể kiểu nghỉ ngơi một chút. Nhưng ngày hôm nay là sáng Châu cũng đi chụp, Châu chỉ có bắt đầu từ buổi trưa đến buổi đêm nay là Châu được nghỉ thôi. Mai mình cũng đi làm lại rồi thì mình cũng phải tranh thủ cái lúc này để mình đi nghỉ ngay lập tức. Thì mình có thể nghỉ bằng cách là staycation, thì có nghĩa là mình sẽ chỉ cần đến một cái nơi ở đó nó gần thôi, nó không cần phải đi đâu quá xa để cho mình có thể nạp lại năng lượng. Hôm nay thì Châu sẽ chọn một cái Airbnb tên là Nấp Sài Gòn của anh Quang Đại. Lý do là bởi vì Châu nhìn ở trên hình, cái Châu thấy là có rất là nhiều những cái tông màu, gam màu ấm như là màu nâu, màu be là cái màu mà Châu thích nhất. Cái cách mà trang trí bày biện rất là đơn giản, rất là tối giản. Đấy là lý do mà Châu sẽ chọn hôm nay ở Nấp để có thể nghỉ dưỡng ngắn trong nửa ngày. Đối với Châu thì riêng là mình đã staycation hoặc là mình đi nghỉ dưỡng thì cái điều quan trọng nhất đó chính là mình phải để cho bản thân mình vào trạng thái nghỉ ngơi hoàn toàn. Mình không sử dụng điện thoại quá nhiều này. Quan trọng là mình phải không được để những cái năng lượng tiêu cực nó ảnh hưởng đến mình vào cái kỳ nghỉ này. Và những cái lúc mà như thế này thì Châu có rất là nhiều cảm xúc, mình có rất là nhiều năng lượng và mình rất là muốn chia sẻ với mọi người. Và một cái chủ đề mà hôm nay Châu để dành, Châu chia sẻ vào ngày hôm nay đó chính là làm thế nào mà để sống một mình thực sự hạnh phúc. Ok, bây giờ Châu sẽ bắt đầu chia sẻ. Nghe thì hơi nghiêm trọng một chút nhưng mà Châu sẽ không làm nó nghiêm trọng quá đâu. Câu hỏi mà Châu nhận được nhiều nhất đó chính là tại sao chúng mình lại phải học cách sống một mình. Và đối với Châu, cái việc mà mình học cách sống một mình là mình đang thực tập cái việc là mình nhìn sâu vào trong chính bản thân mình. Cái việc đó thì nó sẽ giúp ích cho mình đẩy được những cái năng lượng tiêu cực đi và mình có thể chế tác ra được những cái năng lượng gọi là tích cực. Mình có thể lắng nghe tốt hơn, mình có thể hiểu được mọi người hơn. Có một câu hỏi đó là ở một mình thì có cô đơn hay không? Thật ra là Châu cũng có cái cảm giác đó, là mình cảm giác là ở một mình rất là cô đơn. Tại sao mình lại ở một mình, và mình cảm giác là ở một mình như kiểu bị tự kỷ á. Ngày xưa Châu cũng cảm thấy như thế. Châu hiểu, Châu kiểu tại sao lại ở mình, tại sao không đi chơi, tại sao không đi gặp người này người kia, tại sao không làm cái này làm cái kia mà chỉ ngồi im một mình thôi. Châu sẽ kể cho mọi người câu chuyện của chính bản thân Châu. Trước đây khi mà Châu mà gặp một chuyện gì đó nó khó khăn, một cái chuyện gì đó mà mình cảm thấy rất là buồn, rất là chán, thì cái việc đầu tiên Châu làm đó chính là mình sẽ kiểu alo Duy à, hoặc là alo bạn mình à, để mình gặp mọi người. Đỉnh điểm là cái năm ngoái khi mà Châu không vui á, là Châu đi làm triền miên. Châu kiểu không cần ngủ cũng được, tại vì ngủ không ngon nhưng mình không muốn ngủ nữa, mình chỉ muốn đi làm thôi. Mình cứ tạo ra cái công việc cho mình, kể cả mình làm xong việc rồi mình sẽ nghĩ tiếp theo làm gì bây giờ, phải làm thôi, mình không thể nào mà ngồi im được. Và mình cảm thấy là đấy mới là hạnh phúc á. Và ai hỏi Châu thì Châu cũng bảo là Châu bị tăng động, Châu không thể ngồi im được. Và cái lúc đó thì Châu cảm thấy là mình đi với mọi người, mình gặp gỡ mọi người, mình chia sẻ, mình cảm thấy mình rất là nhẹ nhõm. Mình nghĩ là mình ổn rồi. Sau khi trở về nhà và nằm nhìn lên trần nhà thì mình cảm thấy là sao vẫn thấy buồn nhỉ, sao vẫn cảm thấy cô đơn nhỉ. Thôi cố gắng ngủ nhanh rồi sáng mai lại đi làm tiếp để cho quên đi. Và Châu nhận ra cái việc đó nó cứ liên tục như vậy. Và mình chỉ nghĩ đơn giản là
Hình như là tại vì ai cũng như vậy hết á, ai cũng sẽ là kiểu ở một mình thì phải suy nghĩ, thì phải thấy cô đơn. Cái cảm xúc của mình thì không điều khiển được nó tốt. Lúc nào mà ai đó kiểu ảnh hưởng đến mình, ai đó mà tác động đến mình những cái gì mà nó tiêu cực là mình nổi điên, nổi khùng lên. Và đôi khi mà mình không kiểm soát được thì mình sẽ làm tổn thương đến những người xung quanh của mình nữa. Như Châu cũng kể với mọi người đó là trong cái năm vừa rồi thì Châu bắt đầu đọc rất là nhiều sách. Châu bắt đầu nghe những cái bài giảng, Châu bắt đầu học thiền. Và Châu hiểu được một cái điều là thực sự là mình không ổn. Mình chỉ tỏ ra là mình ổn, nhưng thật ra là tất cả là vì mình đang cố gắng trở nên bận rộn với tất cả những cái thứ ngoài kia, tất cả những công việc, tất cả những người bạn hay là gia đình mình, để khỏa lấp đi những cái nỗi buồn thực sự bên trong của mình thôi. Và nếu như mà mình cứ tiếp tục như vậy thì sẽ không bao giờ mình biết được hạnh phúc là gì hết. Và Châu nhận ra là no, mình thực sự mong cầu hạnh phúc chứ mình không muốn sống như thế này đâu, tại vì nó quá mệt mỏi. Và Châu cũng có nghe, Châu cũng đọc thì mọi người cũng nói là cái việc mà mình có thể tìm ra hạnh phúc mình có thể ngồi lại, mình có thể tĩnh lặng lại là một cái quá trình, mình không thể nào ngày một ngày hai. Và Châu tin cái điều đó, Châu tin rằng là một quá trình, nên là mặc dù là những cái ngày đầu rất là khó mà mình vẫn kiểu cố gắng ạ. Và bây giờ Châu sẽ kể cho mọi người những ngày đầu nó khó như thế nào, và Châu sẽ cùng với mọi người đi trên cái quãng đường này, mọi người yên tâm nha. Và cái quãng thời gian đầu tiên khi mà Châu biết được rằng là Châu cần một mình này thì Châu cũng đã ở nhà một mình. Và mình cũng có đọc thì mọi người nói là mình nên bắt đầu từ cái việc là mình thiền động đã. Khi mà mình đi ở trên cái sàn nhà của mình là mình đi chân không, sau đó mình sẽ cứ cảm nhận cái việc là cái bàn chân của mình đang đặt dưới đất. Hay là mình chơi với cả Santa Bido, mình chơi với cả tuyết cũng như vậy. Đó là một cách thiền động, nghĩa là mình chạm vào mấy đứa cún là mình có thể tập trung vào việc là mình đang chơi đùa với cả các em thôi. Mình không suy nghĩ bất cứ một cái gì cả. Một cái cách hiệu quả nữa về thiền động với Châu đó chính là chơi đánh đàn và tập nhảy. Đánh đàn mình không thể nghĩ linh tinh được, tại vì không thể nào mà nhớ bài, mình không thể nhớ nốt, nên là mình sẽ tập trung hoàn toàn vào cái việc mình đánh đàn. Tập nhảy cũng như vậy, mình sẽ phải tập trung vào cái việc mà mình đang nhảy những cái bước ra sao. Thì đối với Châu là để thiền động là mình sẽ tìm ra những cái hoạt động mà mình rất là yêu thích, mình có thể làm một mình và mình tập trung hoàn toàn vào nó. Và thật ra là nó không khó, tại vì mình đã thích rồi mà, nên là mình sẽ rất là dễ để mình có thể cuốn theo nó. Sau khi mà mình thiền động thành công thì bắt đầu là Châu sẽ chuyển sang là mình sẽ thiền tĩnh. Thì khi mà bắt đầu ấy là mình ngồi, mình chỉ ngồi im thôi, mình không làm gì cả. Những cái suy nghĩ tiêu cực vẫn sẽ đến, nỗi buồn vẫn sẽ đến, nhưng mà lúc đấy Châu sẽ cho nó đến thôi. Châu không làm gì cả. Châu sẽ quan sát xem là ok, hôm nay mình buồn ok, nỗi buồn nó đến như thế nào, hôm nay nó đến nhiều hơn hay là đến ít hơn hôm qua, cái nỗi buồn này nó đang ảnh hưởng đến mình như thế nào. Thực sự là mình phân bản thân mình ra làm hai ạ. Suy nghĩ là một chuyện, còn bản thân mình là một người khác. Mình cứ nhìn những cái suy nghĩ đó, cho nó chạy trong đầu mình. Và một cái điều đặc biệt mà Châu nhận ra đó là khi mà mình quan sát như vậy thì nỗi buồn nó sẽ qua đi. Cái quan trọng nhất cái việc là mình nhìn cái suy nghĩ của mình đó là mình không đồng nhất, có nghĩa là mình không quy chụp là ok, cái suy nghĩ đang đúng, không bao giờ được làm như thế, vì đó chính là mình đang tự tiêu cực bản thân mình đi. Thứ hai đó là mình không đuổi nó đi, mình đừng cố là ôi đáng sợ quá, suy nghĩ là đáng sợ quá, đi, đừng đến đây nữa, đừng nha, nó sẽ còn càng ở đấy nữa. Đấy là cái cách mà Châu gọi là gạt đi những cái suy nghĩ tiêu cực để mình có thể sản sinh ra những cái năng lượng tích cực. Và cái điều đó thì cho Châu biết được là mình có thể tạo ra hạnh phúc cho riêng mình có thể làm mình vui dù mình chỉ ở một mình. Trước đây chắc là Châu không biết là mọi người có như Châu không, kiểu Châu sẽ lúc nào có những câu hỏi là tại sao người ta lại làm thế này với mình, tại sao mình đã sống hết mình với người ta mà người ta vẫn đối xử thế này với mình, tại sao người kia lại nói mình như thế này, tại sao người này không hiểu mình, tại sao, rất là nhiều những câu hỏi tại sao. Và khi mà mình ở mình thì mình sẽ hiểu được là tại vì người ta là con người, cho nên là người ta cũng có những cảm xúc như mình, người ta cũng có những cái lúc vui, người ta cũng có những cái lúc buồn, người ta cũng có rất là nhiều những cảm xúc. Nếu như mà mình không tự tạo ra những cái năng lượng tích cực cho mình thì không ai có thể làm cái điều đấy thay bạn cả. Và cái việc mà mình có thể đẩy lùi những cái năng lượng tiêu cực đi, hay là mình có thể kêu gọi những cái năng lượng tích cực tới, nó giúp ích cho mình trong tất cả những cái mối quan hệ. Ví dụ như là gia đình, bất kể những cái sự gọi là không hiểu nào của bố mẹ tới với mình cũng sẽ trở nên là hiểu bố mẹ và mình cảm thấy thương bố mẹ hơn bao giờ hết.
Và đặc biệt đó là vào cái tuổi mà bắt đầu mình tìm hạnh phúc trong cuộc sống của mình, đúng không? Mình rất là hay bị ảnh hưởng bởi người thương của mình, rất là hay bị ảnh hưởng bởi người yêu, đúng không? Bản thân Châu đây, cũng như vậy thôi. Đó là mình sẽ không đòi hỏi người ta một cái gì cả, và mình sẽ biết là mình phải tốt đầu tiên đã, thì mình mới có thể giữ được người ta bên cạnh mình, người ta mới muốn bên cạnh mình. Nếu như lúc nào mình cũng toàn là tiêu cực, lúc nào mình cũng toàn là những cái suy nghĩ không tốt, thì mình có là ai, mình có kiểu đẹp hay là mình có tài năng thông minh thế nào, thì Châu tin rằng là nó không phải là một cái thứ bền, và nó không phải là một cái giá trị tích thực, giá trị lớn lao mà để người khác muốn bên cạnh bạn cả. Và trước khi mà mình muốn ai đó mở lòng và giúp đỡ mình thì mình cũng phải mở lòng giúp đỡ người ta. Vậy làm thế nào mà để ở một mình vẫn vui, đúng không? Ở một mình vẫn vui thì đầu tiên đó chính là mình sẽ tìm ra những cái hoạt động mà mình muốn làm, mình thích làm, như là đàn, vẽ, rồi là nhảy, rồi là nấu ăn, trồng cây, và mình tự enjoy nó một mình tập trung hoàn toàn cái suy nghĩ của mình để làm việc đó. Thứ hai đó là mình tập cái cách xử lý cái công việc, những cái vấn đề của bản thân mình một mình. Tất cả mọi người đều có thể cho mình lời khuyên, kể cả gia đình mình, nhưng nếu như mình không có cái thời gian một mình để mình suy nghĩ lại tất cả những cái lời khuyên đó, để mình có thể có cái quyết định cuối cùng, thì mình sẽ luôn luôn bị phụ thuộc vào mọi người, và mình sẽ không có được một cái quyết định đúng đắn và phù hợp nhất với bản thân mình. Nên hãy tập cách là độc lập về cái suy nghĩ cũng như là cái quyết định của bản thân mình. Và tiếp theo đó chính là mình sẽ tập giải quyết những cái vấn đề hay những cái suy nghĩ tiêu cực đến với mình. Thì mình sẽ tập là ok, cái việc này nó sẽ có được giải quyết hay không, mình giải quyết ra sao, mình tìm phương án giải quyết cho nó ngay lập tức, chứ mình sẽ không mê man vào cái suy nghĩ đó. Còn nếu cái suy nghĩ đó hay là cái việc đó nó không có hướng giải quyết nữa rồi, nó là một cái nỗi buồn, thì mình cho nó đến và để cho nó đi, bình tĩnh và không có gì cả, hãy coi đó là chuyện bình thường, ai cũng như vậy thôi. Và tiếp theo thì thiền là một cái please, Châu cảm thấy rất là biết ơn về cái việc đó, để cho mình tập nhìn sâu bản thân mình. Thì đó là cách mà Châu ở một mình vẫn vui. Và đến bây giờ thì Châu hoàn toàn cảm thấy rất là tự hào về bản thân mình, là mình đã hiểu hạnh phúc thực sự là gì, để cho mình có thể sống một cái cuộc sống trọn vẹn hơn, cũng như là rất là tốt để tất cả người thân, người mình thương bên cạnh mình cũng được lan truyền cái hạnh phúc đó cùng với mình. Nếu như còn câu hỏi nào thì mọi người cứ comment cho Châu biết. Nhưng mà thực sự đây là một cái trải nghiệm của bản thân mình thôi. Và Châu mong rằng là nếu như bạn nào mà còn sợ ở một mình chỉ vì là mình sợ những cái suy nghĩ miên man nó tới, thì đừng sợ nữa. Tại vì sợ không giải quyết vấn đề gì cả, thực sự nó cũng sẽ như vậy thôi. Mình hãy cùng nhau tìm cách giải quyết, và đây là cái cách mà Châu giải quyết những cái suy nghĩ miên man đó. Thì mong rằng là nó có thể giúp ích cho mọi người. Châu sẽ đồng hành cùng mọi người trong cái việc là gọi là đẩy lùi những cái suy nghĩ tiêu cực và kêu gọi những cái suy nghĩ tích cực đến. Cảm ơn mọi người và hy vọng rằng là mọi người thích cái video này, cũng như là join team Châu, vì đấy là một cái nơi mà Châu chia sẻ rất là nhiều với các bạn. Thật là Châu sẽ cùng mọi người tìm hạnh phúc của bản thân mình. Thấy nói vậy thôi hơi nghiêm trọng một chút, nhưng mà yes, thank you mọi người đã xem video và bye bye. Black cat lurking in the forest, barely making a sound. Black cat prowling in the forest, waiting for a moment to pounce. Black cat lurking in the forest, barely making a sound. Black cat prowling in the forest, waiting for a moment to pounce. She crawls by the spiders, hides from the bats. The coyote won't find her 'cause she's dressed in black like that. And when the full moon rises to beam a dreamy glow, she goes to sleep so she can sneak and prowl and creep tomorrow.